Ôi ui, lưng vàng quá. Anh bắt lên xong dở cái bụng nó lên, coi cái màu vàng của nó. Đó. Mấy con bự bự cho nó sướng tay. Nhận cánh khỏi quay này. À, thả xuống, thả xuống. Wow, hôm nay nó lớn quá rồi. Vàng ươm luôn. Rồi, thả nó ra đi. Trời ơi, con này bự quá luôn. Đây là những con lươn nuôi được 9 tháng rồi đây. Wow, hao quá. Vàng. Ui. Trời ơi, lưng bự quá. Đã ơi đã. Em đổ ra đi.